19 đều có yếu tố miếu quan đế. Chỉ tiếc là có thể anh cũng không ngờ cái cây này hẳn là thừa thải. Anh đừng động vào tranh của tôi. Anh đã dùng chiếc dao vẽ này để giết bao nhiêu người? Sói tuyết là ai? Hắn ở đâu? Các người tổ chức buổi triển lãm này thật thú vị. Có phải các người cảm thấy tôi treo bức tranh này ở đây là hủy hoại cảnh đẹp không? Tôi lại thấy rất đúng chỗ đó. Vì trước đây thư viện này được gọi là Tiểu Khôi Lâu, mà tôi đã từng giết rất nhiều người của các người ở đây. Chẳng phải các người muốn biết chân tướng à? Trong hồ sơ các người vụ việc này được gọi là thảm án Lô Môn. Các người ngửi gian nhà này đi. Có phải còn có mùi của máu tanh không? Chính anh đã giết bà tôi. Bàn Thế Chiêu. Bàn Thế Chiêu. Ở đây có nhiều người của các người chết như vậy. Cô cứ thong thả điều tra đi. Hồng Mai, có phải anh đã giết ba tôi không? Hồng Mai, có phải anh giết không? Hồng Mai, có phải anh bỏ tôi ra? Tôi không chỉ giết ông ta, mà còn muốn giết cả cô, giết anh. Tôi muốn giết tất cả các người. Lại Quảng Thuận, anh bỏ tôi ra. Trần Đông Thăng. Hồng Mai, anh dậy ngay. Anh nói xem sói tuyết là ai. Dậy ngay. Hồng Mai, anh dậy ngay cho tôi. Hồng Mai, anh dậy ngay cho tôi. Nói, sói tuyết là ai? Hồng Mai, anh nói đi. Lại Quảng Thuận, anh dậy ngay cho tôi. Hồng Mai. Lại Quảng Thuận. Hồng Mai. Lần này hắn đến là đến với quyết tâm nhất định sẽ chết. Hồng Mai, cô phải lấy lại tinh thần. Vẫn còn nhiệm vụ quan trọng hơn. Sói tuyết vẫn còn đợi chúng ta đó. Cô đi đâu vậy? Tìm Bạch Minh Hán. Bác sĩ Bạch. Công an bàn. Nào. Tôi biết là cô sẽ đến tìm tôi mà. Nào ngồi đi. Ngồi đi. Sáng nay tôi nhìn thấy ông ở sườn Tê Giác. Ông đến đó làm gì? Nhìn thấy tôi à? Tôi còn có thể đến đó làm gì chứ? Dạo này thời tiết lạnh rồi mà. Có nhiều người bị cảm lạnh lắm. Tôi cũng như mọi khi thôi. Lên núi hái ít thuốc, muốn dự phòng nhiều một chút. Nhưng trùng hợp thật đó, lại đúng lúc các cô đang bắt người xấu, còn nổ súng nữa chứ. Công an bàn, làm nghề của các cô thật đúng là phải chú ý an toàn. Lúc nãy Lại Quảng Thuận để tìm ông. Hắn nói gì vậy? Lão Lại à? Anh ta nói gì được nữa? Đó là một người hay ốm đau. Anh ta bị thấp khớp nặng lắm rồi. Gần đây lại bị thương ở chân. Cả năm nay toàn là tôi điều trị cho anh ta đó. Anh ta có vấn đề gì à? Hắn là đặc vụ ông không biết à? Ông biết từ lâu rồi, nên ông không ngạc nhiên chút nào. Công an bàn, khi nào cô đến tầm tuổi của tôi rồi thì cô có thể cảm nhận được trên đời này
Làm gì có nhiều chuyện có thể khiến cô ngạc nhiên như thế. Hai người qua lại suốt một thời gian dài như vậy, ông chưa từng phát hiện hắn có gì khác biệt à? Con người mà, được chia thành nhiều kiểu. Trong mắt các chiến sĩ công an các cô, có lẽ sẽ chia thành người tốt và người xấu. Nhưng một người hành y như tôi, trong mắt tôi chỉ có bệnh nhân thôi. Những gì tôi phải làm chính là làm thế nào để cứu những người này khỏi tay Diêm Vương. Còn việc ai là người tốt, ai là người xấu, tôi không nghĩ đến. Ông là người cuối cùng hắn gặp khi còn sống. Hắn chết rồi, uống thuốc độc tự sát. Tôi có thể chữa bệnh cho một người, nhưng lại không thể chữa khỏi trái tim của một người. Trước khi chết, hắn đã nhắc đến thảm án Lô Môn. Trước kia ông từng nói với tôi, ông là người Lô Môn cũ. Sao ông không biết được Tiểu Khôi lâu chính là thư viện chứ? Tiểu Khôi, công an bàn, không chỉ tôi, mà cả những người Lô Môn cũng ở xung quanh. Cô đi hỏi thử xem, họ cũng giống tôi, đều chỉ biết thư viện. Có ai biết được chỗ đó tên là Tiểu Khôi lâu đâu? Có khi nào đó là một cách gọi của nội bộ bên đó không? Bác sĩ Bạch, tôi biết ông có rất nhiều lời chưa nói cho tôi biết, nhưng ông không nói thì tôi cũng biết. Trong thảm án Lô Môn, ẩn giấu chân tướng về sự hy sinh của ba tôi nhất định sẽ điều tra rõ. Kỹ sư Sở sao rồi? Đã kiểm soát được huyết áp rồi. Không sao, tự nhiên huyết áp lại cao thế. Viện trưởng Hạ nói huyết áp của kỹ sư Sở vốn đã cao. Ông ấy nghi ngờ do uống thuốc đông y, huyết áp tăng cao nên bị ngất. Vậy bây giờ kỹ sư Sở đã thoát khỏi nguy hiểm rồi chứ? Bây giờ tạm coi là an toàn, nhưng vẫn phải tiếp tục quan sát. Hôm nay quả đúng là do mình mở rộng tầm mắt. Cậu xem, bình thường chuyên gia kế nhã nhận lịch thiệp, nhưng ngay lúc quan trọng cũng có thể gánh vác được. Thật không ngờ. Thực ra mấy hôm trước anh ấy vừa xuất viện, mình còn lo sức khỏe anh ấy không chịu được. Cậu xem chuyên gia kế ưu tú như vậy mà cậu không động lòng chút nào sao? Đừng nói linh tinh. Đồng chí Bạch Thủy, mời cô đi cùng chúng tôi một chuyến. Đã xảy ra chuyện gì vậy? Hẳn là trong lòng cô biết rõ. Vậy các anh đợi một lát, tôi làm xong công việc trong tay rồi sẽ đi cùng các anh. Không cần đâu, đưa đồ trong tay cho cô ấy rồi đi cùng chúng tôi ngay. Dẫn đi. Uống chút nước đi. Được, cảm ơn. Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì vợ? Đồng chí Bạch Thủy, cô có biết kỹ sư Sở xảy ra chuyện không? Kỹ sư Sở xảy ra chuyện à? Ông ấy sao vậy? Chẳng phải buổi sáng ông ấy ổn mà. Lúc xuất phát, huyết áp của kỹ sư Sở tăng nhanh, dẫn đến ngất xỉu. Sao lại như vậy được? Các anh đưa tôi đến đây có phải là liên quan đến chuyện này không? Cô không cần căng thẳng. Chúng tôi chỉ tìm hiểu tình hình lúc đó thôi. Có phải sáng nay cô đã sắc thuốc cho kỹ sư Sở không? Phải, bình thường tôi toàn mang cho ông ấy vào lúc xoa bóp buổi trưa. Vì hôm nay phải ra công trường, tôi sợ muộn giờ nên mang cho ông ấy từ sáng. Mang đến đâu phòng làm việc của kỹ sư Sở. Phương thuốc có những thành phần gì cô nói đi. Đồng chí Bạch Quỷ, chỉ là phương thuốc bình thường. Tôi đã báo cáo với tổ công tác đặc biệt các anh rồi mà. Anh nói Bạch Quỷ bỏ độc kỹ sư Sở hả?
Chuyện này xảy ra vào buổi sáng. Sau khi cô và Trường Sinh đi, kỹ sư Sở uống thuốc xong thì ngất xỉu. Nhân viên xét nghiệm đã lấy ra được caesiamin từ thuốc bổ của Bạch Quỷ Sắc cho kỹ sư Sở. Mà caesiamin này cũng chính là thành phần của mạng Đà La. Nhưng sao Bạch Thủy đều có phải có người vu oan hãm hại không? Cũng khó nói lắm. Dân Đồng Bân hiện đang hỏi chuyện Bạch Thủy. Đợi sau khi có kết quả thì chúng ta hẳn đưa ra phán đoán. Chúng tôi đem thuốc của cô đưa cho kỹ sư Sở xét nghiệm. Ngoài thành phần cô báo cáo, chúng tôi còn tìm thấy trong đó có một loại thành phần thừa ra caesiamin. Caesiamin là gì vậy? Nói cách khác, cô hiểu về thuốc đông y hẳn cô biết có một thứ tên là mạng Đà La. Mạng Đà La, chúng tôi đã tìm thấy mạng Đà La trong thuốc mà cô đưa cho kỹ sư Sở. Không thể nào, chắc chắn thuốc tôi đưa cho kỹ sư Sở không có thành phần này. Chắc chắn là xảy ra vấn đề ở đâu rồi. Kỹ sư Sở uống thuốc của cô xong thì huyết áp tăng nhanh dẫn đến ngất xỉu là sự thật. Tôi toàn dùng thuốc đông y tôi mang theo mà tuyệt đối không có mạng Đà La. Tôi rất rõ nó nguy hại đến mức nào. Cô đừng kích động. Dạ cô nghĩ kỹ xem. Trong quá trình từ lúc cô sắc thuốc đến khi cô đưa thuốc, có ai từng tiếp xúc với cô không dạ? Tôi không biết nữa. Tôi không biết thật mà. Các anh nghi ngờ tôi đã hại kỳ sư Sở hả? Xảy ra chuyện như thế, chúng tôi nhất định phải điều tra rõ đồng chí Bạch Quỷ. Tôi hy vọng cô đừng giấu giếm bất cứ điều gì. Nếu không phải cô, chúng tôi sẽ không vu oan cho cô dạ. Theo lẽ thường thì đúng là Bạch Thủy không cần phải giở trò với thuốc của kỹ sư Sở. Nếu một khi xảy ra chuyện, cô ấy cũng không thoát khỏi liên quan. Hiện giờ chúng ta chỉ lấy được báo cáo xét nghiệm, nhưng không thể chứng tỏ Bạch Thủy đã bỏ loại thuốc độc này. Nhưng không thể chắc chắn và cũng không thể loại trừ. Dù sao người bị xỉu cũng là kỹ sư trưởng. Phải rồi, Bạch Khuy nói trong lúc thắt thuốc, cô ấy từng rời khỏi đó 2 phút. Rời khỏi đó 2 phút. Bạch Thủy có mấy bệnh nhân nữa đến mau qua đây hỗ trợ. Đến đây. Vậy nên mấu chốt nằm ở 2 phút này. Có nhân chứng không? Cô ấy nói Trương Linh và cô ấy chuyển đồ giúp. Trương Linh. Đi hỏi Trương Linh đi báo cáo. Đội trưởng sao tự nhiên công trường lại bị mất điện? Vậy điều tra rồi, do đồng hồ dầu làm mát của trạm biến điện xảy ra vấn đề, nhiệt độ quá cao dẫn đến sự cố máy móc. Nhưng đúng là do nhìn từ bề ngoài thì căn bản không kiểm tra chiếc đồng hồ đo máy dầu này, nên chắc chắn là kẻ giở trò là một tay chuyên nghiệp. Vẫn là do chúng ta kiểm tra không đến nơi đến chốn phải. Phải rồi. Hiện giờ sức khỏe kỹ sư Sở sao rồi? Truyền nước xong thì nghỉ ngơi rồi. Không có gì đáng ngại. Đội trưởng tiếp theo phải làm gì với Bạch Hủy đây? Nhất định phải điều tra rõ ràng chuyện này. Đội trưởng, tôi thấy có quá nhiều điểm khả nghi trong này. Đây không phải lần đầu tiên Bạch Hủy đưa thuốc cho kỹ sư Sở. Nếu muốn giở trò thì đã giở trò từ lâu rồi. Tôi cũng không muốn tin Bạch Thủy có vấn đề, nhưng kỹ sư Sở trúng độc ngất xỉu là chuyện vô cùng nghiêm trọng. Chị Hồng Mai, ngồi đi. Không phải em làm thật mà em bị oan. Thuốc là do em sắc phải. Sau khi sắc thuốc xong, chính tay em đã đưa cho kỹ sư Sở. Phải vì kỹ sư Sở trúng độc hôn mê. Bây giờ vẫn đang nằm trong bệnh viện. Em nghĩ không liên quan đến em, mà em không cần chịu trách nhiệm mà. Họ nói trong lúc đó em đã ra ngoài 2 phút, bị Trương Linh gọi đi đúng không? Bây giờ em nghĩ kỹ lại xem, trước và sau khi 2 phút, em có nhìn thấy ai hoặc chuyện gì mà em cảm thấy bất thường không? Bạch Thủy, kỹ sư Sở trúng độc hôn mê.
Chuyện này mỗi đồng chí, mỗi tổ chuyên gia và mỗi tổ công tác đặc biệt đều cực kỳ coi trọng. Trước khi chân tướng được làm rõ, thì em chính là nghi phạm lớn nhất, buộc phải điều tra. Đàn Dương, đừng để chúng ta đổ bê tông thành công trong một lần. Cháu có công rất lớn. Có đầm nước rồi. Chúng chỉ muốn triển khai thí nghiệm mô phỏng của chúng ta ngay lập tức. Phương hướng làm việc tiếp theo của chúng ta chính là mô hình và vật liệu tàu ngầm. Đàn Dương không sao đàn Dương. Có những tài liệu của đàn anh Văn Sơn của cháu thì cháu đã được coi là một nửa của chuyên gia khoa học vật liệu rồi. Tích cực hỗ trợ Tập Văn nhé. Yên tâm đi, cháu nhất định sẽ cố gắng hết sức kỹ sư sở. Ở nước ngoài có đầm nước thí nghiệm tên là đầm nước mô hình Taylor và đầm nước thí nghiệm tên là đầm nước thí nghiệm Carlo. Cháu nghĩ đầm nước của chúng ta cũng sẽ có một cái tên riêng. Kỹ sư sở chú nghĩ nên đặt tên gì? Tôi thấy cứ gọi là đầm nước thiên. Đầm nước thiên. Nước chảy sóng trào tất cả đều đổ ra biển. Tôi chỉ nghĩ đây là một đầm nước. Đầm nước này chắc chắn sẽ là một đầm nước thông. Hàng trăm con sông đổ ra biển. Biển cả tiếp nhận hàng trăm con sông. Đất nước của chúng ta nhất định phải vươn ra thế giới. Các cô cậu xem có đúng không được? Vậy đầm nước thí nghiệm này của chúng ta sẽ tên là đầm Đức Tiên được. Lần này e là Bạch Thủy rắc rối to rồi. Ai có thể ngờ cô ta lại hạ độc kỹ sư sở chứ? Thực sự không hiểu nổi tại sao cô ta làm vậy chứ. Đúng đó, thực sự không hiểu nổi. Cô không nghe được tin gì khác à? Rốt cuộc có phải Bạch Thủy không? Tôi có tin gì được? Chẳng phải hôm nào cũng đi chung với cô đó à? Vả lại chuyện của Bạch Thủy thì cô hỏi Lạc Sang Sang chứ. Hỏi tôi làm gì? Theo tôi thấy chắc chắn chuyện này có gì mờ ám. Bạch Thủy đang yên đang lành lại hạ độc làm gì? Đúng là rất kỳ lạ. Xem công an điều tra thế nào thôi. Các cô nói xem, có khi nào chúng ta cũng bị điều tra không? Không làm việc thẹn với lòng không sợ ma gõ cửa. Tóm lại là tôi không sợ. Tôi có nói tôi sợ đâu. Cô hùng hổ như vậy làm gì? Được rồi, nhịn nhau mấy câu đi. Theo tôi thì Bạch Thủy vẫn là người tội nghiệp nhất. Bị tách ra thẩm tra luôn rồi. Đúng đó, hiếm thấy đó lại còn bên vực Bạch Thủy. Tôi chỉ có sao nói vậy thôi mà. Các cô đang bàn luận chuyện gì thế? Chuyện này đến công an còn chưa kết luận được. Đừng ở đây đón mò nữa. Mau làm việc đi. Chủ nhiệm Cát. Chủ nhiệm Cát, chuyện này là do Bạch Thủy làm thật à? Anh hỏi tôi làm gì? Muốn biết thì đi tìm tổ công tác đặc biệt ấy. Rõ. Rõ. Chủ nhiệm không ngờ lần này Tổng thư ký Hồ lại nghiêm khắc như vậy. Thực ra ông ấy vẫn luôn rất kính trọng sếp mà. Tôi luôn có thái độ nửa mừng nửa lo với những chuyện sau lưng địch. Nhưng cấp trên không nghĩ vậy. Họ chỉ nhìn kết quả, không chú trọng quá trình. Nếu cậu thắng được một chữ tốt, nếu thua thì kiểu gì cũng tìm một người chịu tội thay chủ nhiệm. Sói Tuyết vẫn còn đó. Vùng đất ở tuyến Bắc đã đến Lương Môn. Chiến dịch Bàn Thạch nhất định sẽ thành công. Theo yêu cầu của Tổng thư ký, chiến dịch Bàn Thạch cần phải điều chỉnh. Không chỉ phá hoại công trình giọt nước của Đảng Cộng sản Trung Quốc, mà còn phải lấy được dữ liệu thí nghiệm của họ. Nhưng làm vậy thì sẽ gia tăng nguy hiểm đáng kể cho Sói Tuyết. Dù sao thì dữ liệu cũng là bí mật cốt lõi của họ mà. Nhưng tôi có thể hiểu được ý của Tổng thư ký. Tuy hiện giờ chúng ta không thể tạo ra tàu ngầm, nhưng biết địch biết ta trăm trận trăm thắng mà. Lập tức đánh điện thông báo phương án điều chỉnh cho Sói Tuyết. Phải rồi, còn về cuốn mèo thì bảo Sói Tuyết giải quyết cẩn thận. Rõ. Báo cáo vào đi. Chủ nhiệm, đây là tài liệu sếp cần. Ra ngoài đi.
Nào uống nước đi, cảm ơn cô, ngồi đi rõ. Các em đảm bảo đầm nước thí nghiệm đổ bê tông thành công một lần và bắt sống Lý Quang Minh. Làm tốt lắm rõ. Nhưng mà lại Quảng Nhuận chết rồi, manh mối vẫn bị đứt. Có phải em đang điều tra sâu hơn về nguyên nhân ba em hy sinh hay không? Thực ra cô cũng vẫn đang điều tra. Nhưng manh mối bị đứt ở 20/12 năm 1949. Nhưng Hồng Mai yên tâm, chắc chắn thầy cô sẽ điều tra rõ ràng chân tướng. Cảm ơn cô. Cô à, chúng em cho rằng chuyện kỹ sư Sở trúng độc có rất nhiều điểm đáng ngờ. Em đề nghị giao vụ án này cho Hồng Mai. Được. Công an bàn, đây là phòng xác thuốc. Trước đây Bạch hủy xác thuốc tại phòng này. Giờ cô phải điều tra rõ ràng vụ này. Có nói sao tôi cũng không tin là Bạch hủy hạ độc. Sau vụ việc phòng này đã được dọn dẹp đúng không? Phải đã dọn dẹp qua. Vì khi đó không biết thuốc sẽ có vấn đề, nên đã dọn dẹp như lệ thường. Thường thì những ai có thể ra vào phòng này, tất cả bác sĩ y tá đều vào được. Nhưng vì phòng sắt, thuốc này cách quầy y tá của chúng tôi khá gần, nên thường ngày chỉ có bọn tôi hay dùng. Các cô là những ai? Tôi Trường Linh, Đỗ Phương, sang cả Bạch hủy nữa. Trước đó Bạch Thủy nói đang lúc sắc thuốc, Trương Linh gọi cô ấy ra ngoài 2 phút. Cô có biết việc này không? Vì sao tôi mới biết tình huống này? Tôi nhớ đó là hôm khởi động xây đầm nước thí nghiệm. Chúng ta đã dựng một chiếc lều y tế chữ thập đỏ còn gì. Hôm đó tôi cũng theo Sang đến công trường bận bố trí nhân sự suốt, cho nên cũng phải về sau tôi mới biết. Hôm đó ở bệnh viện đã xảy ra chuyện gì? Vậy là hôm đó cô và Lạc Sang có bằng chứng ngoại phạm phải. Công dân của công trường có thể làm chứng cho chúng tôi. Hai người kia thì sao? Ngoài Bạch Hủy ra thì Trương Linh và Đỗ Phương ở bệnh viện. Hiện giờ họ ở đâu? Đỗ Phương chắc đang trực. Trương Linh thì được đồng nghiệp của cô gọi đến thẩm vấn rồi, tôi đã sắp xếp cho họ ở phòng khám. Qua đó xem sao. Tôi nói gì đây, tôi bị oan. Bạch Quỷ chẳng tốt đẹp gì, chỉ có cái chỉ quý cô ấy như vàng. Bạch Quỷ hạ độc, các anh không thẩm vấn cô ấy, thẩm vấn tôi làm gì? Cô tận mắt nhìn thấy Bạch Quỷ hạ độc kỹ sư Sở à? Không phải nhìn thấy tận mắt à? Lâu nay cô ấy phụ trách thuốc cho kỹ sư Sở. Cô ấy sắc thuốc, cô ấy mang thuốc. Không phải cô ấy hạ độc thì còn ai vào đây? Trường Linh, cô có bằng chứng không? Không có bằng chứng, chớ nói lung tung. Cô ấy sắc thuốc, mang thuốc cho kỹ sư Sở. Nhưng không chỉ một mình cô ấy có thể hạ độc kỹ sư Sở. Các cô là chị em tốt của nhau, các cô nói trắng hay đen mà chẳng được. Hồng Mai, các thầy thuốc đông y cô bảo tìm, tôi đã tìm đến đầy đủ thuốc, cũng đã chuẩn bị xong. Được giữ tất cả đến đây, đi chủ nhiệm khác giờ về đến phòng họp chuẩn bị giúp tôi. Được, tôi đi chuẩn bị đây. Nếu cô cảm thấy tôi làm trái pháp luật vì mối quan hệ với Bạch Hủy thì hãy cùng qua đây. Mấy thầy thuốc đông y cũng muốn mời đã đến. Có mấy người dở trò thuốc của kỹ sư Sở. Việc đồng chí Bạch Thủy bị điều tra, mọi người biết cả rồi. Vậy nên rốt cuộc thuốc có vấn đề hay không, đơn thuốc có vấn đề hay không, không phải là tôi quyết định. Hôm nay mời các thầy thuốc đông y khám chữa lâu năm, có kinh nghiệm phong phú, đến xem giúp mọi người. Đơn thuốc này có vấn đề hay không đây chí? Trương Linh nói. Do tôi với Bạch Quỷ thân thiết nên cô ấy nghi ngờ. Vậy thì hôm tôi chuyển toàn bộ địa điểm điều tra ra bên ngoài. Xin mọi người có mặt ở đây làm chứng cho tôi. Nếu có vấn đề, tôi quyết không dung túng. Được rồi, mời các thầy bắt đầu. Xin hỏi đơn thuốc này là do bác sĩ nào kê vậy?
Thầy nói luôn là thuốc này có vấn đề gì không đi. Vấn đề duy nhất là ở chỗ người đã hạ độc có vẻ rất thận trọng. Ý của thầy là đơn thuốc cực kỳ cao cấp. Ý của thầy là thuốc không có vấn đề. Chẳng những không có vấn đề, mà có khi người này còn hiểu thấu đáo khái niệm tổng thể về sự thống nhất giữa trời và người. Trong nội kinh kê đơn cực kỳ chuẩn xác, tay nghề vững vàng vượt quá sức tưởng tượng. Tôi có thể lấy danh tiếng 35 của mình ra đảm bảo đơn thuốc này không có vấn đề. Tôi đồng ý ba thầy đều lớn tuổi hơn tôi cũng không dám nói bừa. Người đã kê đơn thuốc này giỏi hơn tôi nhiều, thâm sâu khó lường. Đồng chí công an là danh gia nào đã kê đơn thuốc này? Tạm thời không tiện cho thầy biết được. Có dịp tôi sẽ giới thiệu với các thầy. Hôm nay xin cảm ơn các thầy đã giúp trường sinh. Tiện các thầy về trước rõ mời đi lối này. Lúc Bạch Hủy sắc thuốc cho kỹ sư Sở, cô đã gọi Bạch Hủy ra ngoài. Hãy thuật lại toàn bộ tình hình hôm đó. Sáng hôm ấy tôi đã gọi Bạch Hủy ra vì bệnh nhân dừng xuống 5 cần thay oxy. Đáng lẽ tôi muốn gọi Đỗ Phương đi cùng, nhưng Đỗ Phương lại rút kim cho bệnh nhân, kêu tôi tìm Bạch Hủy. Lúc đó Bạch Hủy đang sắc thuốc ở trong phòng sắc. Đỗ Phương chuyển giúp tôi với bình oxy nặng quá. Một mình tôi không chuyển được, chỉ giỏi sai tôi thôi. Tôi còn phải đi rút kim cho bệnh nhân đây. Cô đi mà bảo các người đang rảnh giúp cô. Người ta đang sắc thuốc cho kỹ sư Sở. Sắc thuốc cô ta chỉ mỗi sắc thuốc bợ đỡ lãnh đạo, không làm gì khác à? Hay quên mất mình là y tá rồi? Bạch Hủy, bệnh nhân gì số 5 cần thay oxy. Cô lại đây chuyển đồ giúp tôi với. Bệnh nhân do cô phụ trách đó. Sắc thuốc xong tôi qua ngay. Cô đừng quên cô là y tá không phải bác sĩ đâu. Cô tận dụng thời gian làm việc để làm mấy việc này mỗi ngày rồi. Ai làm việc hộ cô? Tôi biết rồi, tôi qua ngay đây. Rồi sao nữa? Rồi tôi cùng với Bạch Huy đẩy xe oxy đến phòng bệnh. Bạch Huy thay bình oxy cho bệnh nhân. Tôi trở về tiếp tục được ban. Tức là trong khoảng thời gian Bạch Huy thay bình oxy, cô có cơ hội vào phòng sắc thuốc. Không có tôi về thẳng quầy y tá. Tôi không vào phòng sắc thuốc. Có ai làm chứng không? Hôm đó mọi người đều ra công trường. Tầng 2 cũng không có mấy người. Vậy là không có ai. Trời đất chứng giám. Tôi thực sự không vào phòng sắc thuốc. Không phải tôi hạ độc đồng chí Trương Linh. Cô đừng lo lắng. Chúng tôi đang thẩm vấn bình thường. Cô nhớ lại xem giữa chừng cô có gặp ai không? Không, nhưng thực sự không phải tôi. Các anh hãy tin tôi. Không phải tôi hạ độc. Không tin thì các anh có thể xem hồ sơ công tác của tôi. Trên đó viết rất rõ ràng. Trong này viết là cô đứng trực ở quầy y tá cả ngày hôm đó, đúng. Nhưng người khác ở quầy y tá còn làm chứng được không? Hôm đó vừa vào ca sáng, ai nấy đều bận, quầy y tá không thể để trống. Đỗ Phương rút kim cho bệnh nhân giường số 8 đúng. Giường số 8 do Đỗ Phương phụ trách. Cảm ơn, gọi Đỗ Phương vào đây. Tôi thực sự đi rút kim cho bệnh nhân. Tôi cảm thấy là Trương Linh có việc lại gọi tôi. Quá là bất công, nên mới buộc miệng nói vậy. Sau khi rút kim cô đã làm gì? Tôi vẫn ở phòng bệnh số 8. Tôi phải chăm sóc bệnh nhân khác nữa. Thường thì số 8 truyền trong bao lâu? Thông thường chắc khoảng 40 phút. Nhưng thuốc của giường số 8 gây kích ứng dạ dày, nên phải kiểm soát chặt chẽ tốc độ truyền, tránh gây khó chịu cho dạ dày. Vậy là sau đó còn không qua phòng thuốc? Hoàn toàn không. Xin chào. Đồng chí Dương Cường nằm giường số 8 phải không phải? Đồng chí công an, không sao anh cứ nằm đi. Chúng tôi đến đây tìm hiểu một chút. Sáng hôm qua có phải đồng chí Đỗ Phương rút kim giúp anh không? Đúng vậy, y tá Đỗ Phương ở bệnh viện chúng tôi cả phòng có thể làm chứng. Đúng, y tá Đỗ tốt lắm, chịu khó chịu khổ. Bận cả áo lưu cũng không có thời gian thay. Cô ấy vừa vào cửa là tôi phát hiện ngay. Nói với cô ấy mà cô ấy cũng không bận tâm. Sau đó cô ấy đã làm gì? Rút kim xong thì cô ấy ở lại phòng bệnh thêm một lúc, còn cùng chúng tôi nghe Đại nữa. Lúc cô ấy vào, Đại đang phát tiểu thuyết dài kỳ thú vị lắm. Hiện tại vẫn chưa thể chứng minh không phải em hạ độc, nhưng ít nhất cũng có thể tra rõ là thuốc em mang đến không có vấn đề gì. Em biết rồi. Chị Hồng Mai, chị phải tin em thực sự không hạ độc.
Em ngưỡng mộ kỹ sư Sở, coi chú ấy như người thân như cha chú. Không đời nào em làm hại chú ấy. Bạch Hủy, chị tin em không ích gì. Tổ công tác đặc biệt phá án cần bằng chứng, phải dựa trên sự thật. Vậy có phải là nếu mãi không tìm ra bằng chứng, cũng không có ai làm chứng, thì dù em nhảy xuống sông Hoàng Hà cũng không rửa sạch không? Chị vẫn đang điều tra vụ này. Chị nhất định sẽ điều tra rõ ràng. Việc em cần làm là phối hợp. Sáo soát thật kỹ, đừng để sót một cách nào rõ. Đội trưởng, anh xem cái này. Đừng vứt toàn là chứng cứ đó, báo cũ thôi mà. Đội trưởng Đồng Bân, mọi người xem nè. Hình như là mã Moss. Thấy chưa, có điều bí ẩn trong cái này đó. Có lẽ là họ sử dụng nhật báo Long Môn để liên lạc, tìm tất cả các tờ nhật báo Long Môn rõ mau. Đội trưởng, có nhiêu đây tờ vượt báo Lưu Môn? Chỉ đặt có mấy tờ này thôi. Sao ít vậy? Tra xem chủ báo này từ đâu ra rõ. Đội trưởng Sơn Đồ bố trí bệnh viện nhà máy. Sao lại Quảng Nhuận lại có Sơn Đồ bệnh viện nhà máy này? So sánh đi. Đội trưởng, hình như không phải là nét chữ của một người. Là ai viết chứ? Không lẽ là Sói Tiết? Tôi từng gặp người giao báo này. Có hôm báo nhà tôi bị thằng cháu nội cầm đi mất. Đúng lúc cậu thanh niên ấy đang cầm tờ báo. Tôi tưởng là cậu ta nên hỏi. Nào ngờ cậu ta giao báo cho nhà lão lại. Ông còn nhớ anh ta như thế nào không? Hơn 30 tuổi, khá đô con găm đen, mặt có râu. Được ông ơi. Lão lại biết vẽ tranh sơn dầu, ông có biết không ạ? Tôi không biết. Anh ta đi sớm về khuya. Chúng tôi chưa từng qua nhà anh ta bao giờ. Chỉ biết anh ta làm cho đội dựng tại thành phố. Được ông ơi, ông đừng lo lắng. Ông cứ nhớ lại thật kỹ. Chúng cháu cần nhiều chi tiết cụ thể hơn được. Hỏi hết một lượt ai cũng nói mình vắng mặt. Ai cũng bảo không có ở nhà máy. Bạch Hồng Mai, anh về trước đi được. Sao cô lại bắt nhốt Bạch Quỷ? Cách ly theo luật để hỗ trợ điều tra. Thế thì khác gì? Cô hiểu Bạch Quỷ mà các cô làm như vậy liệu có quá? Tôi đã nói với anh, một mình tôi không thể nào quyết định được. Hơn nữa chắc anh cũng hiểu tôi. Về tầm quan trọng kỹ sư Sở với công trình giọt nước, Bạch Thủy phụ trách sắc thuốc cho kỹ sư Sở. Kỹ sư Sở trúng độc thì cô ấy chắc chắn phải hỗ trợ điều tra. Hỗ trợ điều tra cũng không thể nào không cho cô ấy về nhà. Cô ấy sẽ không hại kỹ sư Sở được. Anh có bằng chứng không thì? Cần phải có bằng chứng nữa à? Cô thân với cô ấy như vậy, cô hiểu cô ấy hơn tôi chứ. Chính vì tôi thân thiết với cô ấy nên tôi phải dùng chứng cứ để trả lại sự trong sạch cho cô ấy. Được chú Bạch đến kìa, tôi xem cô ăn nói thế nào. Bác sĩ Bạch, chú Bạch, bà công an. Chuyện gì thế? Tiểu Hủy nhà chúng tôi thoáng một cái đã thành. Nghi phạm hạ độc kỹ sư Sở là thế nào? Sao lại xảy ra cớ sự này? Bác sĩ Bạch, chú đừng nóng vội. Ai nói cho chú biết về kỹ sư Sở trúng độc? Cả đêm Tiểu Hủy không về nhà. Tôi vừa đến bệnh viện tìm nó. Đồng nghiệp của nó nói với tôi công an bàn chuyện này. Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì vậy? Bạch Hủy hiện đang hợp tác điều tra. Dù sao cô ấy cũng là người phụ trách sắc thuốc cho kỹ sư Sở. Bây giờ kỹ sư Sở trúng độc, cô ấy có nghi vụ hợp tác với chúng cháu. Sao lại thế được? Thuốc này là do tôi kê đơn.
Có những gì bên trong tôi là người rõ nhất. Tiểu Hủy, chúng tôi không phải là người như thế mà. Hay là thế này được không? Lấy bã thuốc sắc ra đây để tôi xem. Thuốc đã sắc và bã thuốc chúng cháu đã điều tra rồi. Thực sự không có vấn đề. Vậy tại sao lại đối xử với Tiểu Quỷ như vậy? Bạch Quỷ là đương sự, nên cô ấy có nghĩa vụ tiếp tục ở lại đây, đợi chúng cháu điều tra rõ sự thật. Công an bàn. Tôi nuôi Tiểu Quỷ lớn khôn. Nó là đứa như thế nào tôi hiểu rõ nhất chuyện này. Nó tôi lấy đầu ra bảo đảm không phải con bé làm. Trái với lương tâm thầy thuốc mà nó vô lý quá mà đúng không? Bàn Hồng Mai, các cô làm vậy quá vô nhân đạo. Không thả cô ấy về nhà vẫn có thể hỗ trợ điều tra mà. Chị Hồng Mai, chị phải tin em thật sự không hạ độc. Em ngưỡng mộ kỹ sư Sở. Em coi chú ấy như người thân như cha chú. Không đời nào em hại chú ấy. Trời đất chứng giám, tôi thực sự không vào phòng sắc thuốc. Không phải tôi hạ độc. Không tin thì các anh có thể xem hồ sơ công tác của tôi. Đỗ Phương rút kim cho bệnh nhân dược số 8. Tôi thực sự đã đi rút kim cho bệnh nhân. Tôi cảm thấy là Trương Linh cứ có việc là gọi tôi quá bất công, nên mới buộc miệng nói vậy. Tôi nuôi Tiểu Quỷ lớn khôn. Nó là đứa như thế nào tôi hiểu rõ nhất. Tôi lấy đầu ra bảo đảm không phải con bé làm. Trái với lương tâm thầy thuốc mà. Đội trưởng, tôi muốn cho Bạch Thủy tạm thời về bệnh viện nhà máy, tiếp tục làm việc. Hồng Mai, hôm nay chúng ta chỉ có thể chứng minh thuốc mà Bạch Thủy lấy không có vấn đề, nhưng chưa có thể chứng minh cô ấy không hạ độc. Không để cô ấy về bệnh viện làm tiếp không phù hợp cho lắm. Hồng Mai, nói lý do của cô đi. Nếu hiện giờ đã chứng minh được thuốc mà Bạch Thủy mang đến không có vấn đề gì, thì có lý do nghi ngờ rằng có người hạ độc giữa chừng. Tất cả những người ở bệnh viện nhà máy đều có khả nghi. Nếu không có bằng chứng trực tiếp chứng minh cô ấy hạ độc, thì thả cô ấy về cũng là chuyện sớm muộn. Nhưng cô ấy vẫn đang bị tình nghi, cứ vậy thả ra thì tắc trách quá. Nhất là cô ấy còn là thành viên của tổ chăm sóc sức khỏe. Đội trưởng, hiện giờ có nhiều người bị tình nghi như thế, chi bằng chúng ta nhân cơ hội này khuấy đục nước bệnh viện, xem con cá nào chạy ra ngoài. Sao tôi dán rèm lên cô đã biến mất rồi? Anh đến muộn thế này vì Bạch Thủy chứ gì phải. Tôi không tin là cô ấy có vấn đề. Đóng cửa lại. Là nhà khoa học, đêm hôm không ngủ lại đến vì chuyện này, có hơi ngược đời không? Cho dù là người dân bình thường, tôi cũng có quyền phát biểu ý kiến của mình chứ. Mang ghế ra đây, tôi không ngồi. Vậy anh nói đi. Cô thừa biết Bạch Thủy bị người ta vu oan, tại sao cô vẫn để cô ấy chịu oan? Tôi đã nói với anh rất nhiều lần, công an làm việc dựa trên bằng chứng, không làm việc theo cảm tính. Cho dù cô ấy bị oan, chúng tôi cũng phải đợi có chứng cứ. Chứng cứ nếu suốt đời các cô không tìm ra chứng cứ, thì cô ấy phải chịu oan cả đời à? Tại sao tôi lại cảm thấy anh đang rối tung lên vậy? Vì chuyện này dính líu đến Bạch Thủy à? Bạn Hồng Mai, cô mà có chuyện gì tôi cũng rối bời lên như vậy thôi.
Anh là nhà khoa học. Tôi đã nói với anh rất nhiều lần, nhiệm vụ quan trọng nhất bây giờ là công trình, giọt nước đừng nghĩ đến chuyện khác. Những việc thế này anh nên tin công an, để chúng tôi lo mới đúng. Về nghỉ ngơi đi. Nè vậy cô có thể nói cho tôi biết, hiện giờ các cô đã phát hiện được gì mới không? Anh có đợi ở đây cả đêm, anh cũng không nghe được câu trả lời anh muốn nghe đâu. Được. Lần này, tạm thời cho em về bệnh viện nhà máy tiếp tục làm việc, nhưng vẫn chưa thể tiếp xúc với chuyên gia, cũng chưa thể quay về tiền tuyến đâu. Nếu như em muốn nghỉ ngơi, tổ công tác đặc biệt có thể xin dừng trưởng hạ cho em nghỉ phép. Không cần đâu, chàng thật không sợ lửa, em không trốn tránh. Em chuẩn bị tâm lý nhé. E là khó tránh khỏi lời ra tiếng vào. Nếu lời đồn có thể giết người, em đã chết mấy lần rồi. Em đi đây, chị Hồng Mai đi đi.